Đầu bếp chứ danh như Gordon Ramsay cũng có ngày bị chê thẳng thừng vì nấu dở. Đoạn video đã được đăng tải trên một chương trình truyền hình thực tế của đầu bếp Gordon Ramsay từ 2019. Thế nhưng video này lại được dân tình truyền tai nhau trở lại trong những ngày qua. Theo đoạn video, đây là trong một lần Gordon Ramsay nấu ăn cho người Thái Lan ở Mỹ. Ông đã trổ tài làm món pad thái ở gian bếp của một đầu bếp người Thái tên là Chen. Vì quy trình làm món ăn này khá nhanh nên chỉ trong chốc lát thì đã thấy ông bày đĩa pad thái ra. Để đảm bảo chất lượng món ăn trước khi mang ra cho thực khách, Gordon đã mời đầu bếp người Thái nếm thử. Tuy nhiên, sau khi nếm thử, đầu bếp Chen đã không nói nên lời nên bèn hỏi anh muốn nghe gì từ tôi.